Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Dojin. Các bạn thân mến, Private League, tiếng Tây Ban Nha, Vidas Privadus là một bộ phim chính kịch của Argentina năm 2001 do Fito Páez đạo diễn, được viết bởi Alain Pau. Phim có sự tham gia của các diễn viên Cecilia Roth, Gael Garcia Bernal và Luis Gianbrocchi. Và sau đây là cốt truyện của bộ phim. Nhân vật chính của phim là Carmen Uranda, một phụ nữ Argentina đã sống 2 thập kỷ ở Madrid sau 10 tháng bị giam cầm ở Buenos Aires với tư cách là một chính trị gia không mong muốn. Khi ở trong tù, cô ấy đã phải chịu đựng sự hãm hiếp và sinh ra một đứa trẻ. Đứa trẻ sau đó đã bị một quân nhân tịch thu và nhận nuôi, khiến cô ấy bị tổn thương về mặt tinh thần, đến mức cô ấy không thể thiết lập các mối quan hệ thân thiết trong những năm sau đó. Cô miễn cưỡng trở về quê hương Buenos Aires theo yêu cầu của gia đình để giải quyết một số vấn đề về thừa kế. Cha cô sắp chết và em gái cô, Anna, một luật sư, đang cố gắng thu xếp tài sản của cha họ. Bác sĩ Alejandro Rosenberg đang chăm sóc cho cha của họ có mối liên hệ bí ẩn với Carmen, và khi đến ngôi nhà kỳ lạ này, cô phải đối mặt với những cơn ác mộng trong quá khứ mà cô chưa bao giờ giải quyết được. Carmen cũng gặp vấn đề về cá nhân hơn là không thể quan hệ tình dục bình thường. Vì vậy Carmen tâm sự với Rosana, một trong những người bạn cũ của cô, rằng cô ấy đang cần một lối thoát tình dục khi ở Buenos Aires. Do đó, Rosana đã sắp xếp các cặp đôi quan hệ tình dục trong một căn phòng, trong khi Carmen lắng nghe ở phòng bên cạnh. Một trong những người biểu diễn được thuê là người mẫu nam đầy triển vọng Gustavo. Lần đầu tiên được triệu tập đến căn hộ của Carmen với một mánh khóe dành cho phụ nữ để thực hiện các hành vi tình dục có thể nghe thấy được nhằm thỏa mãn tình dục mãn nhãn của Carmen. Gustavo dần dần chuyển sang vai trò đọc tiểu thuyết hấp dẫn đằng sau cánh cửa đóng kín, trong khi Carmen theo đuổi sự thỏa mãn bản thân trong căn phòng tối liền kề. Cuối cùng thì Gustavo trở nên tò mò và sau đó bị ám ảnh bởi việc gặp mặt trực tiếp với Carmen, và sự thay đổi dần dần trong mối quan hệ của họ đã mở rộng quy mô câu chuyện trong phần còn lại của bộ phim. Mối quan tâm chung của họ ngày càng tăng, và cuối cùng, người phụ nữ trung niên và chàng trai 22 tuổi yêu nhau. Chính với chàng trai 22 tuổi này, Carmen không hề hay biết rằng anh ta là con ruột của mình, mà cô đã yêu và ngoại tình. Đây là bộ phim đầu tiên của đạo diễn Fito Páez, một nhạc sĩ vĩ đại đến từ Argentina. Mặc dù bản chất của câu chuyện này bắt nguồn từ các vở kịch của Hy Lạp, nhưng chủ đề của bộ phim rạng rỡ này hiếm khi có vẻ hợp lý và đương đại hơn. Việc Páez là chồng của nữ diễn viên xuất sắc Cecilia Roth là một dấu hiệu khác cho thấy sự hợp tác của hai nghệ sĩ này hứa hẹn và mang lại nhiều điều. Diễn xuất của nghệ sĩ tài ba này luôn xuất sắc. Cecilia Roth và Gael Garcia Bernal cùng nhau và dân Việt đều phi thường. Cecilia Roth trong vai Carmen, người không thể có các mối quan hệ tình dục bình thường sau chấn thương trong tù, cần người khác thực hiện hành vi tình dục một cách rõ ràng để bản thân cô được thỏa mãn. Cô ấy thích nghe các cặp vợ chồng được thuê từ một căn phòng liền kề, nhưng bản thân cô ấy thường ẩn mình. Điều đầu tiên gây ấn tượng với cô về chàng trai trẻ Gustavo là giọng nói của anh ta trên máy trả lời tự động. Đây có thể không phải là bộ phim hay nhất trong các bộ phim Mỹ Latin, và chắc chắn nó không có cốt truyện hợp lý nhất trong tất cả các cốt truyện. Mọi diễn xuất của Cecilia Roth và Gael Garcia Bernal đều rất xuất sắc. Gael, đặc biệt trong vai chàng trai phải lòng người phụ nữ bí ẩn đằng sau bức tường, đã mang đến một màn trình diễn dễ bị tổn thương đến đau lòng. Bên cạnh những diễn viên kể trên, Lito Kroos, nổi bật với vai cha của Gustavo, mở ra một nghiên cứu hoàn toàn khác về vấn đề cha con, di truyền và con nuôi. Kỹ thuật quay phim của Andres Maton tìm thấy trung tâm của mọi cảnh và tạo ra hiệu ứng hình ảnh đẹp mắt. Bản nhạc của đạo diễn Fito Páez với Garcedo Gandini có tính xuyên thấu rõ ràng, làm tăng thêm sự căng thẳng cho câu chuyện. Ok, cảm ơn các bạn đã theo dõi. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.